Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tổ chức lễ tế, quy tắc hôm nay là không được xuất hành sao? Đám tang, nghi thức mai táng, thờ cúng đều dễ hiểu, nhưng cụ thể xuất hành có nghĩa là gì? Có phải là chỉ đường xa không? Hay chỉ cần rời khỏi nhà và các tòa nhà khác? Đến thế giới bên ngoài? Ngoài ra, tại sao nội dung trên tờ lịch vạn niên chỉ có điều kiêng mà không có điều nên? Đã qua 0 giờ, hôm nay may mắn hay xui xẻo đã được cập nhật. Nếu chỉ rời khỏi nhà, hoạt động trong làng cũng được tính là xuất hành. Vậy hãy rời khỏi nhà mình, đến từ đường để kiểm tra lịch vạn niên của người dân. Ngay lúc này đã phạm điều kỵ rồi. Hắn là ai? Hắn cũng giống tôi. Bị cuốn vào nơi kỳ lạ này sao? Ở đây còn có những người khác ngoài tôi. Tôi đã lật đến lịch vạn niên của ngày hôm nay, nếu lại lật chàng nữa, chẳng lẽ sẽ hiển thị cát hung của ngày mai? Có vẻ như câu trả lời là không. Đây là luật ngầm dưới những quy tắc tương tự sao? Trong làng này, ngoại trừ tôi và người đàn ông này, chắc là còn có người sống khác. Bọn họ cũng có thể sẽ đến từ đường để lật lịch vạn niên. Sao có thể là hắn? Có người từng đến đây. Là dân làng sao? Chúng tôi đã nhận thấy khi chúng tôi đến, cả con phố đều bị khóa cửa từ bên trong. Tối nay không có một dân làng nào ra khỏi cửa. Không phải dân làng, lẽ nào ngoài chúng ta ra còn có người khác bị cuốn vào đây sao? Có thể. Nếu chỉ rời khỏi nhà, đi bộ trên đường làng, sẽ không phạm điều kiêng kỵ xuất hành. Anh là ai? Là người sống. Xin lỗi. Cô ổn chứ? Sao anh lại đánh người khi gặp mặt? Thật xin lỗi. Cô không có tiếng động mà đột nhiên xuất hiện phía sau tôi. Tôi cứ tưởng đó là những thứ không ra quỷ, tưởng người nhà họ Hà đang lén lút sau lưng tôi. Tôi phản ứng thái quá một chút. Không sao. Tôi hiểu. Ở một nơi như thế này, ai cũng căng thẳng cả. Không trách anh, cô gái này tính cách yếu đuối. Thiếu chủ kiến. Sau khi bị tôi đánh, thay vì tỏ ra thù địch hay xấu xa, ngược lại tích cực chủ động bào chữa cho sai lầm của tôi, cố gắng tỏ lòng tốt, cố gắng kéo thiện chí của tôi. Xin chào, Trương Tổng, không ngờ lại gặp anh ở đây. Tên tôi là Tố Ninh Chiết, là một học sinh trung học phổ thông của thành phố Đào Viên. Xin chào, tôi là Trương Dương Húc. Tôi là cố vấn pháp lý của Tổng Giám đốc Trương. Tên tôi là Tạ Tư Ninh, tôi là Phong Mộc Thụ. Ninh Chiết phải không? Anh biết tôi à? Thiên hạ ai không biết vua. Tổng Giám đốc Trương khiêm tốn rồi. Ít nhất người Tần Châu chúng tôi, không mấy ai là không biết anh. Cũng là nhờ phúc của anh, tôi mới xin nghỉ học để về quê. Lúc đầu còn nghĩ có thể biến thành hộ di rời. Cả ngày chỉ thu tiền thuê nhà thôi, nhưng ai biết khi mở mắt, đã đến một nơi quỷ quái như vậy. Thì ra là vậy. Thưa cô, làm thế nào cô đến được đây? Tôi đến đây với chồng và con gái. Anh ấy thường bận rộn với công việc, hiếm khi ở nhà. Lần này muốn tận dụng cơ hội đấu thầu thực địa. Gia đình hiếm khi tụ tập cùng nhau về quê hít thở không khí. Nhưng không ngờ. Vậy chồng và con gái cô đâu? Họ cũng đến đây sao? Không, hôm qua tôi đã tìm rất lâu trong làng, vi phạm nhiều điều kiêng kỵ, nhưng vẫn không tìm thấy họ. Tôi hiểu rồi. Anh có manh mối gì không? Không, mỗi đêm người nhà họ Hà, tất cả đều đến từ đường để xem lịch vạn niên. Hôm nay lại không đến. Hoặc là họ không còn quan tâm đến vận may nữa, hoặc là họ có cách khác.
biết Cát Hung hôm nay, hoặc là hôm nay, có một số loại nguy hiểm trong ngôi đền, khiến họ không dám đến. Có phải như vậy không? Tôi không biết. Chỉ là suy đoán thôi. Nguy hiểm sao? Nếu không chúng ta ra ngoài trước đi. Cứ ở trước mặt Sa Thần không đi, có lẽ sẽ có chút mạo phạm. Tôi cũng nghĩ vậy. Các người nghĩ sao? Có lý. Nơi giấu kín như vậy vốn không phải người ngoài có thể vào. Huống chi là ở đây lâu. Hôm trước tôi và chồng, con gái tôi ở tại một khách sạn ở thị trấn Cổ Đài. Khoảng 7 giờ tối, tôi pha cà phê chuẩn bị đưa đến phòng chồng. Nhưng khi mở cửa phòng anh ấy, thứ xuất hiện trước mặt tôi không phải là phòng khách sạn. Đó là một con hẻm hẹp với những phiến đá xanh. Cứ như thể tôi vừa bước ra khỏi cánh cửa này. Tình hình của tôi cũng tương tự. Lúc đó tôi đang ở một trạm xăng bên ngoài thị trấn Cổ Bia. Tài xế đi vệ sinh rồi. Tôi bảo Tư Ninh đi mua giúp tôi một bao thuốc lá, nhưng anh ta vẫn chưa về. Gửi tin nhắn cũng không trả lời. Tôi vừa mở cửa xe ra tìm anh ta. Khoảnh khắc tôi mở cửa xe và xuống xe, tôi đã đến đây. Tôi cũng vậy. Tôi vừa mở cửa siêu thị, không hiểu sao lại đến đây. Tôi trực tiếp hơn một chút. Tôi về quê, đẩy cửa nhà cũ ra, sau đó đến đây. Là trùng hợp à? Hay là tất yếu? Quá trình 4 người đến Hà Gia thôn tuy có khác nhau, nhưng tất cả đều liên quan đến cửa. Đáng tiếc người vừa rồi đã chót rồi. Nếu không còn có thể hỏi, làm sao hắn vào được đây? Có phải cũng là đi qua một cánh cửa nào đó không? Có người bên kia đường. Xin chào, tôi tên là Cố Vân Thanh. Người phía sau là chị gái tôi. Chúng tôi đều là sinh viên của Đại học Y khoa Cẩm Châu. Hay quá, là người sống. Xin chào, tôi tên là Diệp Diểu Trúc. Các người cũng là bị vô tình dính vào ở đây sao? Các người cũng qua một cánh cửa nào đó đến đây sao? Các người cũng vậy sao? Phải. Nếu như chúng ta đều là qua cửa mà vào Hà Gia thôn, điều này có nghĩa là ở đâu đó trong ngôi làng này cũng ẩn giấu một điều gì đó. Nó có thể đưa chúng ta ra khỏi thế giới kỳ lạ này, trở về cánh cửa thực tế. Không chắc chắn nhưng có thể. Các người nên biết sự tồn tại của Cát Hung và Kiêng Kỵ. Nhưng sao các người không vào đền thờ, xem lịch vạn niên mà trốn trong con hẻm bên kia đường? Chúng tôi không dám vào. Mỗi ngày người nhà họ Hà thường đến từ đường đúng giờ, lật lịch vạn niên để xem Cát Hung. Nhưng hôm nay không ai trong số họ đến. Các người biết tại sao không? Tại sao? Tôi cũng nghe lén dân làng nói chuyện. Nói là xà thần bị bệnh. Hôm nay là ngày ngài bị bệnh. Xà thần bị bệnh từ 18 năm trước. Bị bệnh điên. Thảo nào trên đường đến từ đường, ngay cả một nhà có cửa mở cũng không nhìn thấy. Cũng không ai đến từ đường xem lịch vạn niên. Thì ra họ đang trốn tránh xà thần phát bệnh điên. Nhưng nói vậy lại không đúng. Nếu xà thần thật sự nguy hiểm như vậy, nguy hiểm đến nỗi người nhà họ Hà của thôn đều sợ hãi, không dám ra khỏi nhà, vậy tại sao khi chúng ta vào từ đường lật lịch vạn niên, cho người đến, cho đến khi rời khỏi từ đường này, lại không có gì xảy ra? Dù sự thật là gì, chúng ta đều không thể trở về từ đường. Xác nhận rồi, đây là điều kiêng kỵ của hôm nay. Mọi người thấy rõ rồi. Cảm ơn anh rất nhiều. Vừa rồi chúng tôi cũng đã trao đổi thông tin rồi. Mọi người ở đây, tất cả đều vào đây qua cửa. Cho nên tôi mạnh dạn đoán, lối ra khỏi nơi này có thể là một cánh cửa nào đó được giấu trong làng. Chỉ cần tìm được nó là có thể trở về thế giới thực. Dự đoán hợp lý. Nếu muốn khám phá thôn làng Hà, điều kiêng kỵ của hôm nay là cơ hội tốt nhất. Không ai có thể chắc chắn về điều kiêng kỵ ngày mai. Thay vì ngồi chờ chớt, tốt hơn là chủ động tìm lối thoát. Càng sớm càng tốt. Tôi đồng ý, tôi cũng cảm thấy không thể ngồi yên chờ chớt. Vậy trước tiên chúng ta hãy hẹn một thời gian. Bây giờ là 12 giờ 27 phút sáng, 1 tiếng 30 phút nữa, tức là 2 giờ sáng. Mọi người đúng giờ đến cửa từ đường tập trung, trao đổi thông tin thu thập được với nhau. Được. Chúng ta hãy trao đổi số điện thoại trước khi đi. Chắc hẳn các người đều đã thử nhờ bên ngoài giúp đỡ rồi. Tín hiệu ở đây hình như bị chặn rồi. Nhưng chúng ta cùng ở trong làng, lại hình như có thể giao tiếp với nhau. Được. Có chuyện gì vậy Ninh Chiết? Lúc trước cô nói cô đẩy phòng khách sạn ra, đằng sau cánh cửa là tới đây. Tôi muốn biết khi cô đến thôn Hà, cánh cửa mở ra ở đâu? Chúng ta đến đó xem nhé. Đi với tôi. Ngay đây.
Quả nhiên, chúng ta về đi. Trên đường đi, chúng ta hãy xem xét các nơi khác nữa. Đùa à? Sao rồi? Anh có bị thương không? Không, chuyện gì vậy? Tại sao tôi gặp xui xẻo? Tôi rõ ràng không phạm phải bất kỳ điều kiêng kỵ nào. Tại sao lại xui xẻo? Xuất hành, không đúng. An táng, khả năng rất nhỏ. Cử hành tang lễ cũng không phải. Có phải là tế lễ không? Phải rồi, chính là nó. Chỉ có thể như vậy. Tôi đem thi thể của Lâm Chí Viễn làm vật hiến tế, gửi cho sa thần. Điều đó khiến chúng ta không gặp chuyện gì trong từ đường. Tiếp theo phải cẩn thận hơn. Đừng bao giờ phạm điều kỵ nữa. Ninh Chiết, anh không sao chứ? Đi thôi. Chúng ta nhanh chóng trở về từ đường nhé. Sao Tạ Tư Ninh lại gọi điện thoại? Trên sông này có thứ gì đó. Thi thể này là Tạ Tư Ninh. Nếu ở trên sông là Tạ Tư Ninh, người vừa gọi cho tôi là ai? Bình tĩnh đi, thôn Hà tuy kỳ lạ, nhưng chưa bao giờ thực sự xuất hiện quái vật siêu nhiên gì. Có lẽ là Trương Dương Húc gọi bằng điện thoại di động của cô ta. Nếu Tạ Tư Ninh chớt, vậy người bên cạnh Trương Dương Húc là ai? Nếu Tạ Tư Ninh không chớt, vậy thi thể ở trên sông lại là ai? Chúng ta về từ đường trước đi, trên đường đi thử gọi lại xem. Tôi đã gọi 3 cuộc cho Tạ Tư Ninh. Tất cả đều không ai trả lời. Yên lặng. Ninh Chiết, cái vừa đi qua là... Gọi cho Trương Dương Húc ngay bây giờ. Ôi! Hello, Tạ Tư Ninh cẩn thận. Tôi vừa đi qua cầu vòng cùng với Ninh Chiết. Thấy ở bờ sông. Thấy gì? Phu nhân, hãy nói rõ các người thấy gì ở bờ sông. Chuyện gì vậy? Ninh Chiết, tại sao anh lại cúp điện thoại? Đừng chuốc phiền phức vào thân. Phiền phức khi cô gọi cho Trương Dương Húc vừa rồi. Tôi cũng đồng thời gọi cho Tạ Tư Ninh. Trương Dương Húc bắt máy. Trong khi đang gọi cho cô, Tạ Tư Ninh không trả lời điện thoại của tôi mà là đứng yên tại chỗ. Quay đầu lại đây nhìn chúng ta chằm chằm. Làm sao có thể như vậy? Tạ Tư Ninh đã chết. Con quỷ đó đang giả dạng Tạ Tư Ninh, không biết có ý đồ gì. Tôi cũng không chắc. Một khi chúng ta vạch trần thân phận của nó, điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Vậy bây giờ phải làm sao? Cô gọi cho Diệp Diệu Trúc và Cố Vân Thanh đi. Nhắc nhở họ về những chuyện Tạ Tư Ninh đã bị hoán đổi. Bảo hai người bọn họ đừng trở về từ đường. Chúng ta 4 người cùng nhau xuống sông vớt xác của Tạ Tư Ninh. Hy vọng chúng ta có thể tìm được manh mối về cái chết của Tạ Tư Ninh. Có phải hơi quá trùng hợp không? Thế nào? Theo như lời Phong Ngọc Thụ nói, Ninh Chiết suýt chót ở đây. Và chính là cú ngã này, Phong Ngọc Thụ vừa vặn nhìn thấy Tạ Tư Ninh trôi trên sông. Đúng vậy. Phong Ngọc Thụ nói, đây là bởi vì Ninh Chiết vô tình phạm điều kiêng kỵ, gặp xui xẻo như vậy. Nhưng tôi không nghĩ đó là xui xẻo. Cô nghĩ thử đi, nếu cầu không bị sập. Ninh Chiết và Phong Ngọc Thụ qua cầu bình thường. Phong Ngọc Thụ đang trên đường trở về từ đường, nhận được cuộc gọi từ Tạ Tư Ninh giả. Vậy họ có thể tìm thấy một thi thể trên sông không? Xác suất cao là không. Cho nên nói, việc Ninh Chiết bị hụt chân này không phải là xui xẻo do điều kiêng kỵ gây ra, mà là ông trời đang nhắc nhở anh ta. Phía trước có nguy hiểm, nhưng thôn Hà không có ông trời. Ở đây chỉ có sa thần. Đúng vậy, chỉ có sa thần, cho nên có thể là sa thần đang giúp hắn. Nhưng tại sao sa thần lại giúp anh ta? Tôi không biết, nhưng ngôi làng này thật kỳ lạ. Người trong làng cũng lạ lắm. Cho nên muốn sống sót ra ngoài, phải cảnh giác với mọi thứ. Đi thôi, chúng ta chờ họ ở phía trước.
Xác chất ngâm trong nước rất lâu. Nhiệt độ cơ thể đã lạnh rồi, không thể ước tính thời gian chớt. Không có vết thương hở, cũng không có dấu vết bị vật cùn đánh. Hoặc vết bầm tím. Loại trừ khả năng tử vong do chấn thương. Không chảy máu trong, xác suất cao không phải là tử vong do chấn thương. Không có nước trong phổi. Cũng không phải bị chớt đuối, mà là bị ném xuống sông sau khi chớt. Tạm thời không tìm thấy bất kỳ dấu hiệu ngộ độc nào. Sơ bộ loại trừ khả năng ngộ độc, nhưng không có thiết bị kiểm tra chuyên nghiệp. Không thể hoàn toàn chắc chắn. Không có chấn thương, không phải chớt đuối. Không có dấu hiệu nhiễm độc. Từ trong ra ngoài, chúng tôi không thể tìm ra nguyên nhân cái chết của Tạ Tư Ninh. Nó giống như một cái chết đột ngột mà không báo trước. Hoặc chết não trực tiếp. Chuyện gì vậy? Tạ Tư Ninh rốt cuộc chết như thế nào? Quy tắc giết người của con quỷ này là gì? Đùa à? Vân Thành đã chết. Giống như Tạ Tư Ninh, trên người Cố Vân Thanh không có vết thương, không chảy máu trong, không phải chết đuối, không có dấu hiệu nhiễm độc. Tình trạng chết của hai người không khác nhau chút nào. Cả hai người họ đều bị cái tên đó mạo danh, một cái gì đó thay thế danh tính của người khác. Hay là bản thân dòng sông này tồn tại nguy hiểm? Sao Vân Thanh lại chết như vậy? Chúng ta không xáo phạm bất kỳ điều cấm kỵ nào. Không xuất hành, không chôn cất, không có tang lễ, không có an táng. Tại sao Vân Thanh lại chết? Cho dù kiểm tra thi thể có thể được coi là tang lễ. Tại sao Vân Thanh chết? Mà tôi lại không sao? Tôi không biết. Vậy sao? Anh cũng không biết sao? Cô muốn chết. Tôi có chú ý đến chuyển động của Cố Vân Khanh trước khi chết. Anh ta mất vài giây trước. Vừa vặn nhìn xuống dòng sông bên bờ. Tôi không biết cái nguy hiểm là cái xác ở bờ sông hay chính dòng sông. Nhưng bây giờ cô đang bắt chước những gì anh ta đã làm trước khi chết. Không còn nghi ngờ gì nữa. Đó là chê cuộc sống quá dài. Vậy thì sao? Tôi chịu đủ rồi. Tôi hiểu. Nhưng không đồng tình. Nếu cô chết. Ở đây đã có sẵn 3 mẫu vật người chết rồi. Một lần 2 người chết kỳ lạ. Tôi không thấy logic đằng sau nó. Nhưng lần 3 thì sao? 4 lần thì sao? Bí ẩn rồi sẽ được giải đáp. Tôi thực sự muốn giận anh. Bởi vì nếu không phải anh bắt chúng tôi kiểm tra thi thể của Tạ Tư Ninh, Vân Thanh cũng sẽ không chết. Nhưng cảm giác thân thể của hắn chậm rãi trở nên lạnh lẽo. Tôi phát hiện tôi không còn sức lực để nổi giận nữa. May mà cô không làm gì tôi. Nếu không tôi sẽ giết cô. Anh đúng là một thằng biến thái. Nhưng có lẽ chỉ có một kẻ biến thái vô nhân tính như anh mới có thể sống sót ở nơi vô nhân tính này. Vì cô muốn chết, tôi sẽ không truy cứu chuyện cô mắng tôi nữa. Xem ra xà thần cho rằng cô không nên chết. Nếu đã không biết nó là gì, trả lại mạng này cho cô. Hãy trân trọng. Là Trương Dương Húc. Bắt máy đi. Nếu cảm thấy không đúng thì cúp máy ngay. Cẩn thận Cố Vân Thanh. Vân Thanh vừa chết ngay trước mặt tôi. Cẩn thận thế nào? Tạ Tư Ninh cũng chết. Cô ta còn gọi cho cô. Anh nói phải cẩn thận như thế nào? 2 phút để chứng minh anh là Trương Dương Húc, không phải thứ gì khác. Quá giờ sẽ không chờ. Đã 1 phút rồi. Ninh Chiết, mảnh đất của căn nhà của cậu ở. Có 3 bản hợp đồng phá rỡ được phối hợp cho các hộ gia đình. Bản Anh, cư dân sau khi di rời có thể ở tòa nhà tại khu chung cư có được nhà ở gấp khoảng 3 lần diện tích nhà ở ban đầu. Bồi thường diện tích được hưởng ưu đãi. Bồi thường tiền mặt lớn theo giá đất. Bản C, do người dùng trong Phạm 6 do nhà phát triển đưa ra, chọn một ngôi nhà ở gần với khu nhà ở ban đầu và thêm một khoản bồi thường tiền mặt nhất định. Tôi về nhà là để xem hợp đồng bồi thường. Nhưng điều này không đủ để chứng minh anh là Trương Dương Húc. Nói về cái gì mà tôi không biết xem sao. Hợp đồng C anh không ký được. Thanh toán tiền mặt lớn là bản lớn nhất trong 3 bản. Nên số lượng hợp đồng bản C chúng tôi chuẩn bị cũng ít nhất. Rất lâu trước khi cuộc đấu thầu bắt đầu, hợp đồng bồi thường lớn đã được nội bộ đặt trước, thông qua nhiều kênh khác nhau. Đã được định sẵn sẽ ký vào đó. Bọn cướp ngân hàng, ngay cả mũ trùm đầu vớ cũng chưa mua được. Việc chia chiến lợi phẩm đã hoàn thành rồi. Nói đi, tại sao Trương Tổng lại cẩn thận? Cố Vân Thanh, chúng ta sẽ nói chuyện ở từ đường.
Chúc mừng anh đã sống sót. Vì vậy, hãy cho tôi biết làm thế nào mà anh đã sống sót trong tay hắn. Trước tiên tôi muốn xác nhận một điều. Trước đó, phu nhân gọi điện thoại cho tôi, nói là hai người nhìn thấy gì đó ở bờ sông. Có phải là Tư Ninh không? Phải, chúng tôi tìm thấy thi thể của Tạ Tư Ninh trên sông. Thật sự là như vậy sao? Vậy chúng ta hãy trao đổi thông tin. Sau khi rời khỏi từ đường, tôi và Tư Ninh đi dọc theo sông. Trên con đường tĩnh lặng không phát hiện bất kỳ điều gì bất thường. Sau khi đi một đoạn đường, Tư Ninh đột nhiên lộ vẻ mặt khó xử, nói bản thân cần đi vệ sinh. Vì vậy, tôi dựa vào cây liễu bên sông, tránh đi một chút. Sau đó hai chúng tôi đi về phía bắc, đến khu vực trung tâm của thôn Hà. Ở đây, chúng tôi thấy một ngôi nhà rất lớn. Nhưng thấy thời gian tập hợp đã thỏa thuận sắp đến rồi, chúng tôi không tiếp tục khám phá, mà là trở về từ đường. Trên đường về thì nhận được điện thoại của các anh. Sau khi điện thoại bị cúp, tôi lập tức nghĩ, tôi và Tư Ninh đang trên đường đến Hà Phủ. Đã dừng lại ở bờ sông. Nếu như điện thoại của Phong Ngọc Thụ không phải là nói đùa, điều đó có nghĩa là thời gian tôi ở bờ sông chờ Tư Ninh đi vệ sinh. Có chuyện gì đó đã xảy ra với cô ấy. Chuyện xảy ra ở bờ sông dẫn đến cái chết của cô ấy. Danh tính bị thay thế bởi một cái gì đó khác. Con sông đó chắc có gì đó kỳ lạ. Không, Tư Ninh chết ở bờ sông. Có thể có những lý do khác, nhưng nó không liên quan trực tiếp đến dòng sông. Cố Vân Thanh và Diệp Diệu Trúc đã dùng mạng thử rồi. Trước đây không phải anh bảo chúng tôi cẩn thận Cố Vân Thanh sao? Hắn chết rồi, hắn cũng chết ở bờ sông. Tôi hiểu rồi, anh có thể cho tôi biết tình hình cụ thể không? Nguyên nhân cái chết của Cố Vân Thanh và tại sao hai người họ chết không liên quan trực tiếp đến con sông đó. Được, nhưng trước tiên tôi cần biết sau khi cuộc gọi đó bị cúp, giữa anh và thứ giả mạo danh tính của Tạ Tư Ninh đã xảy ra chuyện gì? Làm sao anh thoát được hắn? Sau khi điện thoại nhắc nhở của Phong Ngọc Thụ bị cúp, tôi đã thử gọi lại vài lần, nhưng không gọi được. Trong thời gian tôi gọi lại điện thoại, Tạ Tư Ninh không làm gì cả, chỉ im lặng nhìn tôi. Lúc đó tôi không biết cô ấy đã chết rồi. Tất cả manh mối chỉ có một câu không đầu không đuôi của Phong Ngọc Thụ: cẩn thận Tạ Tư Ninh mà thôi. Thành thật mà nói, tôi không tin anh. Cho nên điện thoại của Phong Ngọc Trụ đưa ra lời nhắc nhở. Tôi không tin tất cả. Tôi thậm chí còn nghiêm túc suy nghĩ, liệu đây có phải là anh đang cố ý gây khó hiểu, chia rẽ mối quan hệ giữa tôi và Tư Ninh. Nhưng những nghi ngờ trong lòng vẫn chưa tan biến. Tôi quyết định kiểm tra cô ấy. Trên đường đến đền thờ, tôi có ý tìm hiểu về tập đoàn mới trên thế giới với Tạ Tư Ninh, vấn đề đấu thầu bất động sản ở thị trấn Cổ Bia, nội dung cuộc trò chuyện, điều luật và quy định liên quan đến lĩnh vực này. Nhưng cô ta hành động rất kỳ lạ. Cuối cùng nói đến trọng điểm rồi, sao lại kỳ lạ? Tư Ninh là một luật sư chuyên nghiệp có trình độ rất cao, có trình độ kinh doanh hạng nhất được công nhận bởi các đồng nghiệp trong ngành. Mỗi lần trước khi đưa ra quyết định, thường xuyên hỏi cô ấy những câu hỏi liên quan. Về cơ bản, có thể nhận được câu trả lời nhanh chóng và rõ ràng. Tư Ninh luôn đáng tin cậy. Nhưng lần này nói chuyện, cảm giác cô ấy cho tôi không đáng tin cậy như vậy nữa. Tôi nghi ngờ, tiếp tục hỏi một số điều khác. Khi giao tiếp ngày càng sâu sắc, từ từ tôi đã tổng kết ra một quy luật. Những câu hỏi mà cô ta có thể trả lời, tôi hầu như đã biết câu trả lời. Và những gì cô ta không thể trả lời, đa phần là những câu trả lời mơ hồ mà tôi không biết đáp án. Nói cách khác, cô ta chỉ biết những gì tôi đã biết và không biết những gì tôi không biết. Ý anh là cái giả dạng Tạ Tư Ninh sẽ đọc được suy nghĩ hoặc đọc bộ nhớ hay gì đó. Tôi không nghĩ thế, bởi vì ngoài các vấn đề chuyên môn về luật pháp, tôi cũng hỏi mở một số cái riêng tư hơn. Vấn đề chỉ có một mình tôi biết, nhưng cô ta không trả lời được. Có lẽ cô ta giả vờ. Để Tổng Giám đốc Trương nói tiếp. Chi tiết hơn, khi tôi bắt đầu nghĩ cô ta là một kẻ ngốc. Cô ta hoàn toàn đứng yên, không chớp mắt, không thở, không có nhịp tim. Mỗi cử động của cô ta, tất cả đều hoàn toàn phù hợp với Tạ Tư Ninh trong ấn tượng của tôi, nhưng không giống như chính Tạ Tư Ninh thật. Các anh hiểu ý tôi chứ? Bị quỷ thay thế không phải là Tạ Tư Ninh, mà là Tạ Tư Ninh trong suy nghĩ của Trương Dương Húc. Có phải vậy không? Sau khi tôi trải qua đủ loại thăm dò và hỏi thăm, cuối cùng tôi hoàn toàn chắc chắn con quỷ trước mặt này chắc chắn không phải Tạ Tư Ninh. Nó như một làn khói, hoàn toàn biến mất. Tôi đã thoát khỏi cô ta như vậy. Vậy, tại sao anh bảo chúng tôi cẩn thận với Cố Vân Thanh? Sau khi thoát khỏi Tạ Tư Ninh, tôi nhanh chóng trở về từ đường. Tôi đã gặp một người đàn ông trong từ đường. Thế ai vậy? Tôi thấy Cố Vân Thanh một mình đứng trước bàn hoa sen, một tay lật lại lịch vạn niên treo trên tượng xà thần. Lật đến ngày mai, rồi anh ta chết. Anh nhìn thấy Vân Thanh trong từ đường. Chuyện xảy ra khi nào? Tôi sau khi chứng kiến cảnh này, lập tức trốn đi. Trốn khoảng 15 phút.
Xác định Cố Vân Thanh trong từ đường đã biến mất rồi. Tôi mới dám gọi điện thoại nhắc nhở các người. Đúng là chênh lệch khoảng 15 phút. Nói cách khác, khi Trương Dương Húc nhìn thấy Cố Vân Thanh đang lật lịch vạn niên trong từ đường, Cố Vân Thanh thật sự vừa vặn chớp trước mặt chúng ta. Một sự trùng hợp, thật khó để không liên tưởng. Có mối quan hệ nhân của giữa hai điều này không? Cố Vân Thanh chớp trước mặt chúng ta là thật. Vậy cái trong đền từ đường là giả? Chẳng lẽ cô y có thể giả làm thân phận của người khác, dùng năng lực của xà thần để giết người? Vào từ đường đi, để tôi cho các người xem một thứ. Lịch vạn niên sớm đã bị lật sang hôm nay rồi. Hôm nay Cát Hung đã được tiết lộ từ lâu rồi. Quỷ dùng thân phận của Vân Thanh để lật lại lịch vạn niên. Vì cái gì? Kiểm tra ngày mai Cát Hung sao? Ai biết được. Ninh Chiết đừng giả vờ nữa. Anh biết điều đó nghĩa là gì hơn chúng tôi. Tôi không hiểu ý anh lắm. Trương Tổng, phu nhân Bạch, còn nhớ khi chúng ta vừa đến từ đường không? Lúc đó tôi và Tư Ninh ở trong từ đường xem qua lịch vạn niên. Vậy là định lẻn vào từ đường qua cửa phụ. Còn Ninh Chiết thì sao? Lúc đó tôi đang đứng trước bức tượng xà thần, kiểm tra lịch vạn niên, phát hiện có người lật lịch vạn niên sang hôm nay. Người đó là ai? Ninh Chiết là người đầu tiên trong tất cả chúng ta bước vào từ đường. Vì vậy, điều tiếp theo tôi muốn nói, chỉ có anh mới có thể giải thích. Lâm Chí Viễn, cô biết anh ta? Lâm Chí Viễn là người địa phương của thị trấn Cổ Bia, làm việc ở ngoài tỉnh. Nghe nói hình như là đang làm huấn luyện viên. Mỗi ngày lễ đều về quê, thường xuyên đến thực tập. Ở phòng khám của tôi và Vân Thanh mua vật tư y tế. Không ngờ hắn cũng bị dính vào đây. Cô có thể vui lòng kiểm tra thi thể của anh ấy không? Giống như thi thể của Vân Thanh và Tạ Tư Ninh. Cả ba đều chớt như nhau. Thời gian chớt của Lâm Chí Viễn rất gần, khoảng 2 tiếng trước. Đó là 0 giờ sáng. Đúng rồi, tôi và Tư Ninh vừa vặn là 0 giờ mấy phút nữa vào từ đường. Và trước khi chúng tôi đến, Ninh Chiết đã ở đây rồi. Anh muốn nói là nghi ngờ tôi đã giết Lâm Chí Viễn. Tôi không nói thế. Ý anh là... Tôi chỉ muốn hỏi anh một chuyện. Cái chết của Lâm Chí Viễn có phải là do lịch vạn niên không? Anh là người đầu tiên đến đây, lật lịch vạn niên đến hôm nay. Sau đó là Lâm Chí Viễn. Lâm Chí Viễn có lẽ đến sau anh. Có lẽ là cùng với anh. Có lẽ anh ấy rất tò mò. Có lẽ đơn giản là anh đang giả vờ. Dù sao, cuối cùng Lâm Chí Viễn cố gắng lật lịch vạn niên đến ngày mai. Giống như Cố Vân Thanh bị quỷ giả dạng kia. Rồi hắn chết. Nói cho tôi biết có phải vậy không? Không sai, chính là như anh nói. Còn nhớ khi vừa vào làng, dân làng ở thôn Hà nói gì? Cát Hung trên lịch vạn niên là thiên cơ được xà thần tiết lộ. Xà thần rất hào hùng. Phạm điều cấm kỵ lần đầu tiên chỉ dẫn đến xui xẻo. Gặp xui xẻo thôi. Thiên cơ không thể tiết lộ. Thông qua lịch vạn niên phát hiện ngày hôm nay Cát Hung đã là giới hạn mà xà thần có thể chịu đựng. Trên cơ sở này, cố gắng theo dõi Cát Hung của ngày mai. Như vậy kết cục chỉ có chết. Biết thế là đủ rồi. Kế tiếp tôi muốn đi khu vực trung tâm thôn Hà. Nhìn cái dinh thự đó xem. Tìm manh mối để rời khỏi ngôi làng này. Hai người muốn đi với tôi không? Được. Anh cười cái gì? Tôi cười cô yếu đuối, tự ti, chỉ biết vùng vẫy ám ảnh như côn trùng trong cống nước. Khi Cố Vân Thanh chết, cô không cố tìm ra nguyên nhân thực sự cái chết của anh ta. Cũng không có suy nghĩ lý trí dù chỉ một giây. Cô chỉ là sự sụp đổ cảm xúc của chính mình, ném lửa vào tôi. Nói rằng tôi đã giết anh ta. Nhưng giờ cô đã biết, cái chết của Cố Vân Thanh nó không liên quan gì đến tôi cả. Cho dù không đi nhặt xác bên bờ sông, hắn cũng sẽ chết lúc 2 giờ sáng, chết vào đôi bàn tay lật lịch vạn niên của quỷ. Sau khi sự thật được phơi bày, cô vẫn không dám đối mặt với chính mình, những sai lầm đã mắc phải. Cô thậm chí còn không đủ can đảm để xin lỗi tôi, chỉ là một mực bị cái lòng tự trọng đáng cười và nỗi sợ hãi thúc đẩy, cố gắng trốn thoát, càng xa tôi càng tốt. Bởi vì chỉ có vậy thôi, cô không cần phải đối mặt với sự thật rằng khi rời khỏi Cố Vân Thanh, không thể làm gì cả, chỉ có thể bất lực giận dữ. Nói cứ như thể anh cao quý lắm vậy. Anh là một thằng điên, kẻ sát nhân, kẻ biến thái vô nhân tính. Loại người như anh có tư cách gì để đánh giá tình cảm của người khác? Tôi nên đi
Bạch phu nhân có muốn đi cùng không? Cảm ơn Trương Tổng, tôi vẫn không đi cùng anh đâu. Hà Phủ sẽ là một nơi nguy hiểm. Ninh Chiết là người nguy hiểm hơn. Được rồi, tôi đi đây. Sao không đi? Không sợ tôi, kẻ giết người này, đột nhiên trở nên thú tính. Giết cô luôn sao? Tôi sợ, nhưng tôi sợ bị mắc kẹt ở nơi này mãi mãi. Sống không bằng chết. Theo tôi cũng chưa chắc chắn có thể đi ra ngoài. Trương Dương Húc cần đi đâu, cô không biết sao? Hà Phủ, không ai trong chúng ta từng khám phá nơi đó. Nếu thật sự có một cánh cửa có thể rời khỏi thôn Hà, rất có thể là ở chỗ đó. Cô thực sự muốn rời đi thì nên đi với anh ta. Cho dù đó là Trương Dương Húc, hay là tôi, hay Diệp Diệu Trúc. Những điều mà tất cả chúng ta đều biết và thông tin có sẵn. Không nhiều bằng anh rất thông minh, rất bình tĩnh. Trong khi tất cả mọi người vẫn đang tìm kiếm đường ra, anh đã bắt đầu cố gắng phân tích các quy tắc của Sa Thần. Nhìn những người khác chất từng người một. Nếu nói, ai có thể giải câu đố và rời khỏi thôn Hà? Vậy người này phải là anh. Cô thật là một người thú vị. Bản thân rõ ràng không có bản lĩnh thực tế gì, lòng can đảm cũng nhỏ muốn chết, chỉ có ánh mắt nhìn người là rất chính xác. Nhưng tại sao tôi phải giúp cô? Không có bữa ăn nào là miễn phí, cô muốn tôi giúp cô, nhưng cô có thể làm gì cho tôi? Bất cứ điều gì. Bất cứ điều gì, cô chắc chắn. Chắc chắn, miễn là chúng ta có thể ra khỏi đây, anh muốn tôi làm gì cũng được. Vậy cô trực đêm cho tôi đi. Suy nghĩ rất mất sức. Vì vậy, cô canh đêm cho tôi trước đi. Đã nói là để cô canh gác cho tôi, cô ngủ còn xê hơn tôi. Đừng nói gì nữa. Lát nữa ngoan ngoãn làm theo hướng dẫn của tôi là được. Chỉ thị gì? Nhìn kìa. Dân làng tối qua vẫn đóng cửa không ra, cuối cùng cũng ra ngoài xem lịch vạn niên. Nghĩa là Sa Thần bây giờ không còn bệnh nữa. Có lẽ họ đang làm gì vậy? Tôi đoán có thể là nghi lễ, hoặc là hôn sự và có người chết. Nhưng hôm nay không phải là ngày kiêng cúng tế sao? Cho nên tôi nói là đoán. Trong một ngôi làng như thế này, không có nhiều cảnh để cả làng tụ tập lại với nhau, hoặc là ngày lễ mọi người cùng nhau vui vẻ, hoặc là cùng nhau bái thờ thần linh, hoặc là hỷ sự hoặc tang sự. Chỉ là nếu là tế tự thì có chút kỳ lạ. Tại sao những người này lại mạo hiểm? Hôm nay cũng phải cúng tế Sa Thần. Đất lành núi đẹp, bất phá bất động. Người cũ vừa mất, chưa chôn chưa rời. Ngọc trắng không tì, trăng tròn vẫn khuyết, lặng lẽ đung đưa, vắng lặng vô bờ, oanh oanh tự thủy, hoàng hoàng nhược dương. Cái bàn này. Đừng hoảng sợ, yên lặng xem đi. Con cháu Hà ra thêm hương trước nhà hoa sen, dâng châu ngọc trước án bát xà, trứng giám tổ tiên. Đất lành núi đẹp, bất phá bất động. Người cũ vừa mất, chưa chôn chưa rời. Ngọc trắng không tì, trăng tròn vẫn khuyết, lặng lẽ đung đưa, vắng lặng vô bờ, oanh oanh tự thủy, hoàng hoàng nhược dương. Thật lạ khi viết chữ đỏ trên giấy trắng. Tôi nói cô có thấy có gì không ổn không? Anh nói chỗ nào bất thường? Từ tụ tập đến kết thúc, những người này thể hiện sự phối hợp phi thường. Rõ ràng là một cuộc tụ họp lớn như vậy, không có va chạm giữa đám đông, không đông đúc. Mọi người đều tuân thủ nghiêm ngặt. Một số loại trật tự tôi không biết. Thành thật mà nói, lúc tôi học quân sự hồi cấp 3 với bạn cùng lớp, chưa bao giờ có kỷ luật mạnh mẽ như vậy. Dân làng này không chỉ có kỷ luật, mức độ điều phối của người đứng đầu nhất quán với hành động thậm chí có thể so sánh với quân đội. Nó giống như tất cả mọi người là một người. Một người. Lâm Chí Viễn, sao có thể như vậy được? Chuyện gì vậy, Ninh Chiết? Lâm Chí Viễn không phải đã chốt rồi sao? Tại sao anh ta lại gọi cho tôi?
Cô cũng biết người chết không động đậy. Tại sao cảm thấy người gọi cho cô là Lâm Chí Viễn? Có thể là ai đó khác đang dùng điện thoại của anh ta gọi cho cô. Giống như Tạ Từ Ninh lúc đó đã chớt trên sông. Đó là con quỷ đang gọi cho tôi. Có thể, ai biết được. Ra khỏi đây thôi. Diệp Diệu Trúc người này quá cảm xúc rồi. Tôi đã rất vất vả để tìm cô ấy. Rốt cuộc có ý nghĩa gì không? Cố Vân Thanh, không phải hắn chót rồi sao? Bên kia điện thoại là người hay quỷ vậy? Cố Vân Thanh chưa chót, bị Ninh Chiết lừa rồi. Hai tin nhắn này thực sự đáng ngờ. Nhưng Ninh Chiết không đáng ngờ sao? Từ đầu đến cuối tôi chưa từng thấy thi thể của Cố Vân Thanh. Cái gọi là Cố Vân Thanh đã chót rồi, hắn cũng giống như Tạ Tư Ninh, cái chớt bên bờ sông. Tôi không tận mắt nhìn thấy, cho dù Lâm Chí Viễn không phải bị hắn hại chớt, nhưng cũng không thể thoát khỏi hắn. Hắn đúng là một tên điên. Và cũng là một kẻ điên rồ đáng sợ với chỉ số thông minh cao. Phong Mộc Thụ người phụ nữ này tôi ít nhiều cũng có chút hiểu biết. Khi còn nhỏ được nuôi ở nhà, sau khi kết hôn được chồng chăm sóc, chưa bao giờ chịu khổ. Miễn là Ninh Chiết sử dụng một số thủ đoạn bạo lực, cô ta sẽ bị thuần hóa. Ninh Chiết và Phong Ngọc Thụ đều không thể tin được. Diệp Diệu Trúc đối với cái chết của Cố Vân Thanh, những cảm xúc mạnh mẽ thể hiện, không giống như diễn. Nhưng mối quan hệ giữa Cố Vân Khanh và Diệp Diệu Trúc thật sự thân như vậy sao? Thân đến nỗi Diệp Diệu Trúc sẽ vì cái chết của hắn và tự hủy hoại cuộc sống của mình. Tôi nên cảm ơn Diệp Diệu Trúc hay là tin Cố Vân Thanh này? Cái gì? Trương Dương Húc hỏi về lâm sàng, một số vấn đề chuyên môn trong y học. Cố Vân Thanh gửi đến một số vấn đề chuyên môn trong lĩnh vực bất động sản. Cả hai bên đều cảm thấy câu trả lời của bên kia rất hài lòng. Hắn hẳn là Cố Vân Thanh thật. Tổng Giám đốc Trương, rất vui được gặp lại anh. Tôi nghe họ nói anh đã chết. Diệp Diệu Trúc, cô gái đó khóc rất buồn. Bạn gái anh sao? Đó là chị tôi, chúng tôi là gia đình tái hôn. Cha ruột của chị ta từng có một số tài sản, nhưng tất cả đều thua hết ở sòng bạc ở Nghi Châu. Sau đó bỏ mặc chị ta và mẹ chị ta ra nước ngoài để trốn nợ. Cho đến nay vẫn chưa có tin tức gì. Sau đó thì mẹ kế tôi dẫn hai chị em họ và tái hôn với bố tôi. Diệp Diệp Trúc còn có một cô em gái đang học trung học cơ sở. Mối quan hệ của chúng tôi rất tốt. Thằng nhóc anh mạng lớn đấy. Tôi đã có bạn gái ở trường đại học. Xin Tổng Giám đốc Trương chú ý chút, mối quan hệ của chúng tôi không đủ tốt để nói đùa về chuyện này. Xin lỗi, ba người họ đều nói anh đã chết. Nhưng anh vẫn còn sống. Chuyện gì vậy? Hơn nữa anh nói Xà Thần sắp phát điên rồi. Thời gian không còn nhiều, tình huống này là gì? Anh vào với tôi đi. Đi đâu? Đi tìm chị tôi. Cô ta đang trốn bên trong. Được. Khi anh mở lịch vạn niên để kiểm tra xem hôm nay là cát hay hung, anh đã bao giờ nghĩ về một vấn đề như vậy chưa? Tại sao trên lịch chỉ có điều kiêng kỵ, không bao giờ có điều nên làm? Có nghĩ qua nhưng không có manh mối. Bởi vì Xà Thần bị bệnh. Nói chi tiết xem nào. Mắt trái của Xà Thần đã bị mù. Mắt trái của Xà Thần xem cát, mắt phải xem hung. Nhưng kể từ khi bị bệnh tâm thần 18 năm trước, cơ thể ngài sụp đổ, một mắt cũng mù. Trên lịch vạn niên từ nay chỉ có xấu. Không thể nói cho anh biết anh nên làm gì. Một vị Xà Thần tự mình cũng không nhìn thấy. Thì ra là vậy, nhưng nếu sự thật là như vậy, làm sao anh biết chuyện này? Và tôi đã thấy một con quỷ giả dạng anh trong từ đường. Đi xem lịch vạn niên ngày mai. Sao anh vẫn còn sống? Làm sao anh sống sót? Này, vậy thì đó là một câu chuyện dài. Chúng ta vừa đi vừa nói. Cố Vân Thanh lừa Trương Dương Húc, lén lút đến trước một căn phòng.
Cố Vân Thanh ra hiệu cho Trương Dương Húc, liền thuần thục lẻn vào phòng. Tôi bò lên từ dưới sông rồi, nước sông lạnh thật đấy. Cô đang ở đâu? Tôi muốn gặp cô một lần. Đến tìm tôi đi, tôi đang bị kẹt trong nhà kho của phủ họ Hà. Vân Thanh, anh có ở đây không? Có phải anh không? Một vài tin nhắn đã lừa cô ra ngoài. Không ngờ cô lại ngu đến mức này. Là anh. Anh lấy điện thoại của Vân Thanh nói dối tôi, thay vì bị lừa. Hay là chính cô, trong mong muốn tin tưởng Cố Vân Thanh chắc vẫn còn sống, hoặc là nói cô muốn tin. Chỉ cần người nói chuyện là Cố Vân Thanh, dù anh ta nói gì, cô cũng tin. Tôi muốn bị hắn lừa, anh không quản được đâu. Phải. Anh dùng điện thoại của Vân Thanh để lừa tôi đến đây. Anh muốn gì? Tôi muốn nói với cô, tôi đã tìm thấy rồi. Cách để trở về thế giới thực. Anh, nếu như Ninh Chiết và Vân Thanh nói lời này, tôi bao nhiêu cũng sẽ tin, anh thì quên đi. Tin hay không cũng được, tôi chỉ nói những gì tôi biết. Vậy anh nói đi. Nhìn xem có gì trong phòng này. Có giống của hồi môn cổ không? Của hồi môn. Chủ nhân của ngôi nhà này sắp cưới con gái. Tôi nghe người hầu trong nhà nói là cô Hà muốn cưới sang làng khác. Đội của chú rể sẽ đến đón vào ngày mai. Nhưng thứ này trong phòng là của hồi môn của cô Hà. Vậy thì sao? Tiểu thư Hà gia sắp kết hôn rồi, tôi nói chưa đủ rõ sao? Ông nội bên này cũng sẽ gửi một số người nhà họ Hà đi cùng con gái. Những người này sẽ lên đường vào ngày mai, chỉ cần tìm cách để hòa nhập vào nó. Cô có thể theo đám cưới, cùng nhau rời khỏi thôn Hà rồi. Thật sao? Trà trộn vào đám cưới là có thể rời khỏi đây? Thật đấy, đi theo đoàn người thân là có thể rời khỏi thôn Hà. Nếu những gì Trương Dương Húc nói là thật, tại sao anh ta không tự mình giấu đi, chờ ngày mai đi theo đoàn người thân rời đi? Sao lại cố ý thông báo cho tôi? Anh chắc chứ? Đi theo đoàn người thân là có thể rời khỏi thôn Hà, trở lại thế giới thực. Đúng rồi, đi theo đoàn người thân là có thể rời khỏi thôn Hà. Tôi hỏi lại, đi theo đoàn người thân có thể trở về thế giới thực không? Trả lời tôi đi, Trương Dương Húc, sao anh lại im lặng? Hay là nói người căn bản không phải Trương Dương Húc, người là quỷ? Kết thúc chưa? Trương Dương Húc. Ninh Chiết, anh định làm gì vậy? Không phải nói phải giải 2 câu đố sao? Bây giờ anh đang giải câu đố. Vậy anh đây là... Đừng nói chuyện. Anh định làm gì? Giải câu đố, đợi tôi ở đây. Giống như xà thần trong từ đường. Chua thật. Có chuyện gì vậy? Không sao đâu. Thì ra là ở một mình nên sợ hãi. Đi thôi, đến nhà tiếp theo. Trong vòng 20 phút, Ninh Chiết đã ghé thăm 7-8 nhà. Sau khi ăn hết các món ở những nhà gần từ đường, đi vòng quanh lại trở về từ đường. Anh đang làm cái quái gì vậy? Tôi đã nói rồi, đang giải đố. Nhưng...
Diệp Diệu Trúc không phải quỷ. Quả nhiên là vậy sao? Sao có thể? Đi với tôi, đừng nhìn đằng sau. Nếu không cô sẽ chết. Đó là quỷ, thân phận của Diệp Diệu Trúc bị quỷ đánh cắp. Những gì chúng ta vừa thấy là hắn giết người trên đường phố. Tại sao? Chuyện gì đã xảy ra? Diệp Diệu Trúc làm sao có thể? Bình tĩnh nào, cô đang nói không mạch lạc đấy. Sống sót trong môi trường này, phải chịu rất nhiều áp lực. Sở hữu chất lượng tâm lý mạnh mẽ, một khi không quản lý tốt cảm xúc của mình và làm loạn, chạy xung quanh như một con ruồi, chỉ sẽ tạo cơ hội cho kẻ thèm muốn lợi dụng. Bình tĩnh nào, sẽ bị rớt đấy, cứ coi như anh nói vậy. Làm sao tôi biết cách tránh bị quỷ rớt? Tôi không biết. Chính xác thì nó dùng cách nào để đánh cắp danh tính của người đó, dùng cách nào để đánh cắp danh tính của người khác. Điều đó phụ thuộc vào định nghĩa của cô về danh tính và con người. Cô nghĩ thân phận của cô là gì? Tôi là vợ của chồng tôi, mẹ của con gái tôi, con gái của bố mẹ tôi. Cụ thể anh đề cập đến cái nào? Cái nào cũng là người, là tổng của tất cả các mối quan hệ xã hội. Trong mắt tất cả những người biết cô, hình ảnh của cô đều khác nhau. Trong mắt chồng, cô là một người vợ đàng hoàng. Trong mắt con gái, cô là một người mẹ dịu dàng. Trong mắt cha mẹ, cô là con gái đã kết hôn. Danh tính của tất cả những điều này, cái nào là cô? Câu trả lời là tất cả những người biết cô. Hình ảnh khác nhau của cô mà họ nhận ra, xếp chồng lên nhau, điều đó tạo nên cô hoàn chỉnh. Tôi giải thích như vậy không biết, cô có thể hiểu không? Lúc trước bị quỷ thay thế không phải là toàn bộ Tạ Tư Ninh, mà là Tạ Tư Ninh mà Trương Dương Húc biết. Khi Tạ Tư Ninh thực sự chết bên bờ sông, Tạ Tư Ninh mà Trương Dương Húc biết đã bị thay thế. Hình ảnh của Tạ Tư Ninh này với Trương Dương Húc, cố vấn pháp lý mà anh ta biết hoàn toàn giống nhau. Lời nói, hành động, lời nói không có chút sơ hở nào. Nhưng nó không thể trả lời. Trình độ chuyên môn về vấn đề pháp lý mà Trương Dương Húc đưa ra chuyên môn rất cao, bởi vì danh tính của nó không đầy đủ. Nó chỉ là Tạ Tư Ninh trong nhận thức của Trương Dương Húc, không phải bản thân Tạ Tư Ninh đầy đủ. Bản thân Trương Dương Húc cũng không rõ câu trả lời, làm sao Tạ Tư Ninh biết được? Nhưng theo logic, nó nên biết. Cho nên khi Trương Dương Húc không thể trả lời câu hỏi một cách hợp lý, khoảnh khắc đó, các quy tắc của Tạ Tư Ninh bị mắc kẹt. Cho nên, giờ cô nghĩ lúc đó đang trên đường về từ đường, giả làm hồn quỷ của Tạ Tư Ninh. Tại sao lại gọi cho cô? Vì đánh cắp danh tính của Tạ Tư Ninh mà Phong Ngọc Thụ biết. Câu trả lời đúng, đó là câu trả lời cho câu đố. Trong thôn Hà có 2 quy tắc, tương ứng với 2 câu đố. Câu đố 1, tại sao Sạt Thần lại bị phong ấn? Câu đố 2, làm thế nào để giả mạo danh tính của người khác? Câu trả lời cho câu đố 2 đã được đặt trước mặt cô. Giống như Sạt Thần, chỉ khi cô sáu phạm điều cấm kỵ, báo hiệu trừng phạt cho cô, tôi cũng chỉ có thể sáu phạm một số loại. Trong trường hợp điều kiện cụ thể để đánh cắp một danh tính cụ thể, và điều kiện đó là nhận thức. Khi cô nhìn thấy Annie người gọi trên màn hình điện thoại, con quỷ bên kia điện thoại gọi cho cô cho rằng đó là Tạ Tư Ninh, thì đó thật sự là Tạ Tư Ninh. Khi Trương Dương Húc đang trốn sau cây liễu, nghe tiếng bước chân dẫm lên lá rụng, là khi đi vệ sinh xong về. Người đó chính là thật. Khi càng có nhiều người biết Tạ Tư Ninh sai lầm trong nhận thức, nghĩ rằng con quỷ mặc da người là Tạ Tư Ninh, vai trò của hắn trong vai Tạ Tư Ninh càng trở nên hoàn chỉnh đến một mức độ nhất định, thậm chí có thể lừa được Sạt Thần. Đó là quy tắc của con quỷ này. Cho nên nói anh cố ý kích thích Diệp Diệu Trúc, làm cho cô ấy mất kiểm soát, sau đó bị quỷ theo dõi. Anh đang dùng mạng sống của cô ta để diễn trò đoán mò của anh về luật lệ. Nếu không thì sao? Nếu tôi là quỷ, để kích hoạt quy tắc giết người của tôi, lựa chọn đầu tiên của tôi là chọn người trốn chạy. Đặc biệt là những kẻ ngốc bị cảm xúc chi phối. Loại người này tốt nhất dễ ra tay. Câu đố đã được giải. Việc cần làm tiếp theo chỉ là phá vỡ quy tắc ở đây từng bước thôi. Cho nên, cô tiếp tục canh đêm cho tôi. Hai câu đố của thôn Hà, chỉ có câu liên quan đến quỷ có được lời giải chính xác, và suy đoán của tôi về Sạt Thần chưa được xác minh. Nếu tôi sai thì sao? Hơn nữa, quỷ thực sự sẽ để mình tiếp tục như vậy, mà không đưa ra bất kỳ phản ứng nào, chỉ ngồi chờ chết sao? Sắp hết thời gian rồi. Thấy chưa? Thấy gì? Sạt Thần. Bệnh của Sạt Thần càng nặng hơn, có phải vì anh không? Ai biết được. Thành công rồi. Ngốc nghếch. Nhớ chàng xa xăm, thở dài ai oán lệ tràn mi, âm thầm nhớ chàng. Sương khói mịt mù đầy khung cửa.
Nhớ chẳng ra giết, duyên thay hoa nở khắp phòng. Chỉ hỏi chàng đến, không hỏi chàng về, nhưng vì chàng không nghe nỗi buồn của chàng. Ninh Chiết, anh làm sao vậy? Tôi vừa nhìn thấy gì đó. Hoặc ai đó. Tôi chắc là tôi đã thấy nó. Nhưng tôi quên mất. Làm sao cũng không nhớ được nữa. Cho tôi chút thời gian được không? Tôi cần một mình. Để nghĩ về những gì vừa xảy ra. Chúng ta sẽ làm gì tiếp theo? Tôi nghe anh. Bây giờ tôi bị thay thế ít nhất một tín đồ. Danh tính của xà thần trong nhận thức. Kết hợp với điều này, vừa rồi bỗng nhiên trước mắt tối đen nhìn thấy những ảo giác kia. Có thể là sau khi biết được thân phận của sa thần, phần phụ mang đến. Ảo giác vừa rồi, người phụ nữ không có ngũ quan và bài hát cô ta ngân nga, tất cả đều là ký ức của sa thần. Thật sự là như vậy sao? Tiếp theo phải xem liệu có nhiều người nhầm tôi thành sa thần không? Để tôi đánh cắp danh tính của sa thần hơn. Có thân phận của sa thần, tôi có thể thoải mái một chút, đi làm chuyện gì đó. Nhìn gì? Không có gì. Tôi đã nghĩ chúng ta thực sự có thể giải câu đố. Rời khỏi thôn Hà. Tôi không chắc. Nhưng ngoài việc tin tôi, có cách nào tốt hơn không? Nói cũng đúng. Vừa rồi Trương Dương Húc nhắn tin cho tôi rồi. Anh tự xem đi. Làm sao cô biết anh ta là quỷ? Bởi vì anh là một người rất nhạy cảm và đa nghi. Trương Dương Húc biết rõ anh. Hắn biết anh là người thế nào. Thời gian tôi ở bên anh, hắn vẫn không dám làm gì cả. Bởi vì anh giống như một con hổ bảo vệ con mồi. Cố thủ bên cạnh tôi, một khi có chút gió thổi cỏ động đều sẽ bị phát hiện. Trong trường hợp này đừng nói gọi điện thoại. Cho dù là gửi tin nhắn cũng sẽ bị phát hiện. Nhưng khoảng thời gian ngắn vừa rồi không giống nhau. Vừa rồi trạng thái của anh không tốt. Mặc dù hai chúng ta vẫn không tách rời. Nhưng tôi ngồi ngoài cửa, mà anh đang suy nghĩ một mình trong từ đường. Trong trường hợp này, gọi điện thoại sẽ bị anh nghe thấy, nhắn tin thì không. Cô trở nên thông minh hơn rồi, là học từ anh. Nhưng tại sao cô lại so sánh mình với con mồi? Không thể tin tôi như vậy sao? Thật ra quỷ nói đúng. Anh không quan tâm đến sự sống hay cái chết của bất cứ ai. Anh lạnh lùng và tàn nhẫn, thậm chí còn đáng sợ hơn cả quỷ. Vậy sao cô vẫn theo tôi? Bởi vì đây là cách duy nhất để tôi sống. Nếu anh là một con hổ nguy hiểm, vậy thì con cô là một con quỷ ẩn nấp trong bóng tối. Chọn người mà nuốt chửng. Nó khao khát nuốt chửng tôi và anh. Nhưng anh sẽ không giao con mồi cho hắn. Đúng không? Ai biết? Nhưng điều duy nhất chắc chắn bây giờ là Trương Dương Húc có lẽ đã chết rồi. Vậy chúng ta sẽ làm gì bây giờ? Đến Hà Phủ. Trương Dương Húc không phải nói Diệp Diệu Trúc chết ở Hà Phủ sao? Đi xem nào. Đến đó bây giờ sẽ không nguy hiểm lắm sao? Nếu chúng ta không chuẩn bị gì cả, chạy qua như Diệp Diệu Trúc, về cơ bản là chết. Nhưng bây giờ thì khác.
Không giả vờ nữa, trực tiếp dùng điện thoại của người chết gọi tới. Ninh Chiết, anh luôn có 2 cái điện thoại di động sao? Quỷ, tại sao? Làm sao con quỷ biết được số điện thoại khác của anh? Quỷ đang ép tôi rước cô. Chuyện gì vậy? Tại sao? Tại sao? Đừng hỏi. Đừng đào sâu. Tôi yêu cầu cô tin tôi một cách mù quáng. Giữ trạng thái hiện tại không biết gì cả. Đừng cố tìm ra sự thật. Nếu không cô sẽ chết. Tôi cũng sẽ chết. Con quỷ đang cố gắng vạch trần danh tính của tôi, đánh cắp danh tính thông qua phương tiện nhận thức. Đây là quy tắc của quỷ, chỉ có quỷ mới có thể kích hoạt quy tắc này. Lý do tôi có thể sử dụng quy tắc này, đánh cắp danh tính của xà thần, bởi vì trước khi giả làm xà thần, tôi giả làm quỷ trước. Khi ở bên cạnh từ đường, Phong Ngọc Thụ từng nhận được một cuộc điện thoại, người gọi Lâm Chí Viễn. Và cuộc gọi này chính là tôi. Điện thoại của người chết khiến Phong Ngọc Thụ vô cùng hoảng loạn, tưởng rằng con quỷ này đang gọi cho cô ta. Đó là tiếp xúc với nhận thức sai lầm này, tôi mới kích hoạt quy tắc của quỷ, đánh cắp một phần danh tính của con quỷ, bóng quy trong việc sở hữu thành công nhận thức của Phong Ngọc Thụ. Sau danh tính này, tôi mới bắt đầu ăn trộm cống phẩm giả làm xà thần. Mà một khi Phong Ngọc Thụ biết được sự thật của sự việc, vậy thì mọi thứ sẽ kết thúc. Cô có muốn sống không? Tất nhiên rồi, không ai là không muốn sống cả. Vậy tôi sẽ nói thẳng, tôi nghĩ cô không phải là người mạnh mẽ. Cho dù đó là địa vị của tầng lớp thượng lưu hay là một cuộc sống được nuông chiều, tất cả đã quyết định rồi. Cô thiếu kinh nghiệm đối mặt với thất bại và nguy hiểm, thiếu khả năng chịu áp lực. Theo lý thuyết, cô là người dễ sụp đổ nhất, ngược lại vẫn kiên trì cho đến bây giờ. Điều đó có nghĩa là cô muốn sống hơn bất cứ ai. Mong muốn sống sót của cô rất mạnh mẽ, đủ mạnh để rời khỏi đây mà vẫn còn sống. Cô có thể hy sinh tất cả, vậy tại sao cô lại muốn sống đến thế? Có lý do gì không? Bởi vì tôi là người có con gái. Thì ra là vậy. Con gái tôi tên là Bạch Chỉ. Chồng tôi, anh ấy nghiện công việc, hoàn toàn không quan tâm đến chuyện gia đình. Tôi không biết nhiều về trẻ con, anh chỉ từ nhỏ. Cũng giống như những đứa trẻ trong gia đình cha mẹ đơn thân, bởi vì tôi rất muốn hiểu con bé. Vì vậy, tôi không thể không mở máy tính của con bé, lật tung bên trong như bị chiếm hữu. Tôi bị kẹt trong văn kiện, tôi đã thấy rất nhiều truyện tranh quy mô lớn. Ngoài ra còn có một số trò chơi kinh dị rất đẫm máu và kỳ lạ. Sau đó, tôi còn thấy nhật ký điện tử của anh Chi. Phía trước đều rất bình thường ghi chép cuộc sống. Cho đến khi bắt đầu lễ hội giữa mùa thu năm 2017, anh Chỉ liền bắt đầu phản loạn. Mơ cùng một giấc mơ lặp đi lặp lại, nội dung của giấc mơ đó rất mèo mó. Giống như những trò chơi kinh dị trên máy tính của nó. Mỗi lần mơ giấc mơ này, trạng thái tinh thần của con bé sẽ xấu đi một chút. Nội dung nhật ký cũng sẽ phức tạp hơn. Làm tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi thực sự lo lắng về trạng thái tâm lý của con bé, nhưng lại sợ nói thẳng ra. Thế là tôi liên hệ với bác sĩ tâm thần. Bác sĩ nói, có thể là do lâu dài không có giao tiếp xã hội bình thường, bộ não đắm chìm trong những tác phẩm ảo kỳ lạ và kinh dị, phát triển ảo tưởng và trầm cảm. Chỉ cần điều chỉnh tâm thái đúng cách, đi nhiều hoạt động ngoài trời là có thể giảm bớt. Nhưng tôi biết không phải như vậy. Bởi vì giấc mơ kia của anh Chỉ, giấc mơ kinh hoàng lặp đi lặp lại trong nhật ký của con bé. Cảnh tượng của giấc mơ đó xảy ra trên một khuôn mặt của mọi người, tất cả đều dán giấy vàng viết tên mình kỳ lạ. Mọi người trong làng đều tin vào điều đó. Bên ngoài là tà thần của rắn. Tên của ngôi làng đó là Thôn Hà. Manh mối quan trọng như vậy cô không nói sớm. Tôi không thể chết ở đây. Tôi phải sống sót ra ngoài. Để gặp con gái tôi. Con bé đã bị sự quỷ dị của Thôn Hà bám lấy rồi. Tôi phải đi giúp nó. Mẹ phải đi giúp con bé. Cô ơi, trạng thái tinh thần của cô cũng không tốt lắm. Con gái cô tên là Bạch Chỉ phải không? Trò chơi kinh dị trong máy tính Bạch Chỉ là gì? Những tác phẩm truyện tranh kỳ lạ đó cụ thể là gì? Nói hết cho tôi nghe. Cụ thể cô bé đã mơ thấy trò chơi nào hoặc một cảnh trong truyện tranh? Nếu là trò chơi thì có cực độ khủng hoảng, linh hồn xấu xa, bệnh viện tâm thần, đồi im lặng, uyên ương trại, hồng lụa thiền, người giấy, quỷ thập lộ. Hầu hết các tranh truyện tranh đều bằng tiếng nước ngoài. Tôi không biết. Chỉ có một bộ tên là Thiếu niên cực độ phân liệt. Là tiếng Trung Quốc nhưng cũng không phải bối cảnh nông thôn. Hình như là cái gì, đều là thành phố dị năng. Không đúng. Thôn Hà không phải là bất kỳ trò chơi kinh dị nào hoặc một cảnh sao chép trong truyện tranh tiểu thuyết.
Như vậy xem ra, Bạch Chỉ sẽ mơ thấy cảnh tượng thôn Hà. Đáng để suy ngẫm. Cùng một giấc mơ nhiều lần. Trong nhật ký của Bạch Chỉ, có viết cụ thể giấc mơ của cô bé là gì không? Không. Mô tả của anh chỉ về nội dung giấc mơ của con bé rất hỗn loạn, mô tả cảnh vật và đối thoại không ăn khớp với nhau. Có một cảm giác kỳ lạ khi đọc. Cô có muốn sống không? Tất nhiên là có, anh muốn nói gì? Không có gì, tôi muốn sống sót ra khỏi đây. Nhưng tôi cần cô giúp. Hiểu chưa? Anh cần tôi giúp gì? Tôi đã nghĩ ra một cách để phá vỡ các quy tắc ở đây. Kế hoạch này hiện đang được tiến hành. Nhưng con quỷ đã nhìn thấy kế hoạch của tôi và sẵn sàng phá hỏng nó. Tin tốt là kế hoạch này đã được chứng minh là có hiệu quả. Quỷ đã sốt ruột rồi, nó vừa nãy liên tục thay đổi danh tính để gọi điện đến. Điều đó cho thấy sự đúng đắn trong suy nghĩ của tôi. Tôi có thể có cách giết hắn. Nhưng tin xấu là, kế hoạch này của tôi có cấu trúc rất yếu. Dễ bị tổn thương đến mức sẽ bị quỷ phá hủy, một khi không cẩn thận sẽ thua cả trận. Và chìa khóa cho kế hoạch của tôi là cô. Quỷ muốn giết tôi thì phải bắt đầu với cô. Cho nên, tôi cần cô giúp. Anh cần tôi làm gì? Đừng làm gì cả. Tôi muốn cô tìm một nơi để trốn ngay bây giờ. Bất cứ ai nói điều gì, hay làm bất kỳ điều gì, đều không được nghe. Đừng tin, đừng chấp nhận. Cô chỉ cần làm một cái đâu. Đà điều chôn trong cát. Cho đến khi tất cả kết thúc, tất cả những việc còn lại đều giao cho tôi. Để tôi giải quyết. Nghe này, tôi sẽ đưa cô còn sống đến bên cạnh con gái cô. Tôi hứa, nhưng cô có thể hứa. Cô sẽ bỏ qua mọi sự can thiệp từ bên ngoài. Không lý do, tin bất cứ điều gì tôi nói không? Nếu cô trả lời có, vậy thì tôi có thể giết con quỷ đó ngay bây giờ. Cảnh này quen quá. Chủ nhân của ngôi nhà này có người sắp kết hôn. Cái gì? Cống phẩm của gia đình cũng đã bị ăn rồi. Còn không phải sao? Ăn còn rất kén chọn. Một bát cơm trắng một hạt không nhúc nhích. Đào một của Mận. Con nhà cô nghịch thế. Đồ vật của xà thần cũng dám ăn. Không cần để tâm đến chuyện trẻ con. Mấy đứa trẻ luôn chơi trước mặt con. Chưa từng vào nhà ăn. Không phải con nít thì là gì? Các người nói bữa ăn cống phẩm đó, có thể nào nó không phải là thức ăn của con người? Đừng nói nhảm. Bà sa thần đó đã bao lâu rồi không hiển linh? Mà có thể xuống ăn chứ? Ai nói trước được? Tôi đi gọi con đến ăn cơm đây. Ai cơ? Quy tắc của quỷ. Khi những người khác trong phòng, lúc tưởng người gõ cửa là Hà Ngọc Lan, chính là anh ấy. Ôi, không biết con chạy đi đâu nữa. Con không thể tìm thấy chúng. Ninh Chiết chỉ tìm được chỗ ngồi rồi ngồi xuống. Bộ não nhanh chóng phân tích xong thông tin hữu ích trong trí nhớ của Hà Ngọc Lan. Từ trí nhớ biết được, Hà lão gia muốn gả con gái nhỏ, tên là Hà Niệm Quân, 18 tuổi, là một cô gái nhỏ xinh đẹp. Hy vọng cô có thể sống sót đến lúc đó mà không bị phát điên. Thời gian trôi qua từng giây, nhanh chóng đã đến món ăn cuối cùng. Nhưng lần này, khi người hầu mang thức ăn đầy cửa phòng khách, nhưng không thể đẩy ra,
Còn món nào nữa không? Trên bàn không còn chỗ để nữa rồi. Lão gia nói đây là món cuối cùng rồi. Người ở thôn Hà đều tin xà thần. Mỗi khi có hỷ sự, tang lễ hoặc việc vui, việc buồn, tất cả đều phải công khai cùng bái xà thần. Nếu không có chuyện ngoài ý muốn, những người hầu của Hà Phủ bây giờ đã thổi kèn và đi khắp bốn phương rồi. Họ sẽ đặt bức tượng của xà thần chuyển ra khỏi từ đường, mời đến tòa nhà chính của dinh thự Hà Phủ để mọi người cùng cùng bái và cầu phúc. Đây là cơ hội cuối cùng cũng là tốt nhất của tôi. Để tôi thử xem có thể rớt hết xà thần và quỷ không. Hy vọng tình huống của cô có thể tốt hơn tôi một chút. Bất cứ lời nói nào của bất kỳ ai, bất cứ việc làm nào cũng đừng nghe, đừng tin, đừng chấp nhận. Hóa ra là như vậy. Họ cũng phạm phải điều cấm kỵ. Cúng tế xà thần cũng là cúng tế, bây giờ lại không biết khiêng xà thần đi đâu. Cho nên bọn họ đi trên đường cũng sẽ vấp ngã. Bất cứ lời nói nào của bất kỳ ai, bất cứ việc làm nào cũng đừng nghe, đừng tin, đừng chấp nhận. Họ lại gặp xui xẻo sao? Xà thần cũng gặp xui xẻo. Xà thần cũng phạm phải điều cấm kỵ sao? Không thể nghĩ nữa. Phu nhân, sao cô không nghe máy? Phu nhân, tôi biết cô nghi ngờ tôi. Vì vậy, tôi không mong cô có thể tin tưởng tôi ngay lập tức. Điều tôi muốn nói là Ninh Chiết có thể đã cảnh báo cô điều gì đó. Nhưng những gì anh ta nói cũng không hẳn là hoàn toàn chính xác. Không, tôi sẽ không nghe lời anh. Tôi sẽ không bao giờ tin anh. Tôi không muốn cô tin tôi. Phu nhân, tôi chỉ muốn cô lắng nghe tôi. Không cần cô tin, chỉ cần nghe. Được chứ? Không, đừng đến đây. Tôi không tin anh. Tôi sẽ không bao giờ tin anh. Không cần cô tin. Phu nhân, cô chỉ cần nghe những gì tôi nói là được rồi. Sáng nay khi cô và Ninh Chiết đến từ đường, hai người quỷ là Ninh Chiết. Chắc chắn là do hắn làm. Ninh Chiết dùng biện pháp gì để cho quỷ cũng xui xẻo? Hóa ra là một con chim hỉ, điểm báo tin vui. Cô Niệm Quân thật là may mắn. Ngày xưa ta xuất giá sao không có điểm lành như vậy nhỉ? Khi đó đầu bếp nghĩ, khi tiếng chim hót là của chim hỉ, Ninh Chiết đã thực sự là nó rồi. May mà đến kịp. Con xà thần chết tiệt, mẹ kiếp. Đã đến lúc quan trọng nhất rồi. Có thể thành công phá hủy thế giới này không? Phải xem bây giờ. Bà ngoại xà thần. Họ gọi xà thần là bà ngoại. Xà thần là nữ thần. 1 ly kính trời xanh, 2 ly kính đất dày, 3 ly kính bà ngoại xà thần của chúng ta.
Mẹ kiếp, hôm nay là tiệc cưới của tam tiểu thư nhà họ Hà đến Hàn Niệm Quân. Cô ấy sẽ kết hôn với xà thần Triệu Hữu. Nhưng bà ngoại xà thần không phải là nữ sao? Động tĩnh lớn như vậy, Quỷ không thể không để ý. Có lẽ ngay từ khi tôi thờ ở với cái chết của Lâm Chí Viễn, hắn đã chú ý rồi. Hắn đã để ý rồi. Cuối cùng tôi cũng biết tại sao xà thần lại phát điên. Bởi vì rất lâu trước khi tôi làm điều đó, danh tính của anh ta đã bị Quỷ đánh cắp rồi. Ở một mức độ nào đó, Quỷ là xà thần. Những vị khách được mời đến đây tự cho rằng mình đang kính xà thần. Thật ra thì là đang kính Ninh Chiết. Trong lúc mời khách, quy tắc của Quỷ đã được kích hoạt hàng trăm lần. Nhận thức sai lầm tạo ra phương tiện để đánh cắp danh tính. Ký ức phức tạp từ xà thần lập tức tràn vào trong đầu của Ninh Chiết. Cảm nhận được lượng thông tin khổng lồ của bộ nhớ đang xô đẩy ý thức của chính mình. Trong khoảnh khắc mơ hồ, Ninh Chiết cảm giác mình giống như là xà thần. Trong ngôi làng nhỏ yên tĩnh này, đã trải qua khoảng thời gian dài. Nhưng một ngày nào đó, có một con quỷ vô danh lặng lẽ đến đây, dần dần phá hủy những ngày tháng bình yên. Con quỷ vô hình lang thang khắp làng thôn Hà, dần dần uốn cong nhận thức của mọi người, từ từ đánh cắp thân phận của xà thần từng chút một. Trong quá trình bị thay thế, cơ thể dần dần suy tàn, cho đến khi tất cả những ai biết về sự tồn tại của xà thần, tất cả đều coi Quỷ thành xà thần. Xà thần thật sự cứ như vậy điên rồi. Nguy hiểm quá. Suýt nữa thì không tỉnh dậy. Sử dụng quy tắc của Quỷ để đánh cắp danh tính của người khác và kinh nghiệm sống của đời người, nghe có vẻ thú vị, nhưng thực ra lại cực kỳ nguy hiểm. Mấy lần thử trước đây chỉ là chuyện nhỏ. Còn xà thần thì khác thường. Những ký ức phức tạp của thần và cuộc đời dài đằng đẵng như một dòng nước cuồn cuộn, rất chất ký ức và nhân cách của chính Ninh Chiết. Buồn, tức giận, sợ hãi, niềm vui, sự điên rồ đến từ những cảm xúc của xà thần. Trong đầu Ninh Chiết, tâm trí chỉ thiếu một chút. Hắn muốn quên mình là ai. Được rồi, sống hay chết là do lần này. Về sự xuất hiện đột ngột của Ninh Chiết, dân làng không mấy ngạc nhiên, bởi vì họ đã sớm cho rằng Ninh Chiết chính là xà thần. Xem ra đã thành công rồi. Bây giờ tôi có 3 danh tính quan trọng: xà thần, Quỷ, Ninh Chiết. Vậy tôi lật lịch vạn niên đến ngày mai. Tôi sẽ là ai? Chịu hình phạt vì 6 phạm điều cấm kỵ chết chóc này. Về nhà rồi. Lúc này thì ông ngoại hẳn là đi đến hồ chứa nước bên ngoài thị trấn câu cá. Bà ngoại có lẽ là bán đồ ăn trên phố cổ ở thị trấn Cổ Bia. Đúng rồi, chắc cô ấy chưa chết nhỉ. Nếu trở lại thực tại, phù hợp với thời điểm rời khỏi thực tại. Điều đó có nghĩa là hiện tại Phong Ngọc Thụ vẫn chưa vào được thôn Hà. Cô ấy sẽ trở lại lúc 7 giờ tối nay. Khoảnh khắc đẩy cửa khách sạn ra, trở về từ thế giới tan vỡ đó. Gọi điện thoại để xác nhận phỏng đoán xem. Ai vậy? Chào. Tên tôi là Ninh Chiết. Ninh Chiết, tôi có biết anh không? Có thể bây giờ cô chưa biết tôi, nhưng chúng ta sẽ gặp lại nhau sau, ở một nơi khác. Anh đang nói gì thế? Trước tiên đi xem bọn Diệp Diệu Trúc đã.